Chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh của mẹ Bảo Hân. Hôm nay cả nhà hãy cùng với mẹ Bảo Hân làm món long nhãn tự làm tại gia đình nhà mình nhé. Trong sách Lam Dược Thần Hiệu của Tuệ Tĩnh có viết: long nhãn là vị thuốc có vị ngọt, tính ẩm, bình, không độc. Tác dụng làm tăng trí nhớ, trừ trùng lao, bổ ích tâm tỳ và tăng thêm tuổi thọ. Còn theo Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác thì long nhãn được sách Thần Nông bản thảo gọi là ích trí, vị ngọt, tính bình, không độc, vào kinh túc thái âm và thiếu âm. Để làm được một mẻ long nhãn ngon thì trước hết cái khâu quan trọng nhất đó là chúng ta phải chọn nhãn nhé. Nhãn thì có rất là nhiều loại, nhưng mà thường chia ra làm nhãn cùi và một loại nữa là nhãn nước. Và khi bạn để làm long nhãn, bạn cần phải chọn nhãn cùi để dễ làm và cũng sẽ tạo được cái long nhãn dày cùi ngon, ngọt hơn nhé. Chúng ta cần chọn nhãn có quả đều nhau, không bị dập vỏ, và lên chọn nhãn tươi mới hái tại vườn là tốt nhất nhé. Phơi long nhãn tự nhiên. Đây là một cách làm long nhãn theo cách truyền thống. Nó mất rất nhiều công phu, nhưng nó lại đảm bảo giữ được hương vị ngon hơn so với làm bằng máy sấy rất là nhiều. Và làm long nhãn bằng phương pháp phơi khô, thực ra nói là đơn giản thì cũng rất đơn giản. Chỉ cần các bạn có được cái sự kiên trì, và quan trọng là chúng ta có được cái nhiệt độ để làm sao cho phơi khô được long nhãn. Trước tiên thì các bạn chọn nhãn thì như mẹ Bảo Hân đã chia sẻ, đó là chúng ta chọn nhãn tươi và là nhãn cùi. Sau khi đã chọn được nhãn rồi thì bước sơ chế đầu tiên đấy là các bạn dùng kéo để cắt quả nhãn ra. Các bạn lưu ý là dùng kéo để cắt nhé, không dùng tay để vặt. Bởi vì sau khi chúng ta cắt bằng kéo xong thì chúng ta sẽ cho nhãn ra rửa sạch nhãn để cho những cái vỏ sạch, vỏ chung quanh quả nhãn nó sẽ sạch, thì khi chúng ta bóc nó mới sạch được cái cùi nhãn bên trong. Và khi chúng ta cắt thì sẽ không tạo được cái độ rách ở cuống quả để cho nước không thể ngấm vào trong cái cùi nhãn của chúng ta được. Đó là lý do mà mẹ Bảo Hân khuyên các bạn là lên dùng kéo để cắt. Sau đó chúng ta sẽ rửa sạch nhãn, rồi chúng ta bắt đầu dùng mũi nhọn của dao nhọn. Hoặc nếu như những bạn nào có điều kiện thì có thể là mua cái dụng cụ để lấy long nhãn, để lấy cái phần cùi của nhãn ra, giống như video ở bên trên mẹ Bảo Hân đã chia sẻ. Ở đây thì mẹ Bảo Hân cũng có chia sẻ với các bạn là cái cách lấy long nhãn rất là đơn giản. Đây các bác nhìn nhé. Chúng ta chỉ cần sau khi rửa sạch thì chúng ta phải để khô một chút, để khô cái vỏ nhãn đi. Sau đó thì chúng ta sẽ bóc một phần phía trên của quả nhãn, bóc một phần thôi nhé. Sau đó chúng ta sẽ đi một đường dao vòng quanh để chúng ta tách cái phần hạt. Tách phần hạt ra rồi chúng ta lấy cái hạt ra, rất là đơn giản thôi. Các bác làm cái khâu này hết sức cẩn thận. Bạn nào mà mới làm rất có thể sẽ bị chọc vào tay nếu như các bạn dùng bằng những con dao nhọn sắc. Chúng ta chỉ sử dụng những con dao vừa tới thôi, không nên sử dụng con dao nhọn sắc quá. Đó, vậy là chúng ta có được cái thành phẩm long nhãn tươi. Long nhãn thì có theo mùa từ tháng 7 cho đến tháng 9. Và từ tháng 7 đến giữa tháng 8 thì thường là sẽ có nắng nhiều nhất và thuận lợi nhất để phơi long nhãn. Thế nhưng mà theo kinh nghiệm của mẹ Bảo Hân thì vào cái thời điểm này, long nhãn cùi tại Việt Nam, tại miền Bắc Việt Nam là gần như là chưa có đâu các bác nhé. Mà long nhãn cùi, cái nhãn cùi phải đến khoảng tầm giữa tháng 8. Lúc đấy thì mới thấy có nhãn cùi của Việt Nam. Thế cho nên hôm nay thì mẹ Bảo Hân đã mua cái nhãn này là nhãn Thái, thì nó đắt hơn nhãn cùi Việt Nam rất là nhiều. Nếu như các bác mua vào đúng vụ mùa của nhãn thì nó chỉ rơi khoảng 30.000 một cân.
Thế nhưng mà mua nhãn Thái đầu mùa như thế này thì mẹ Bảo Hân mua tới 70-80.000 một cân, thì sẽ được cái cùi dày như thế này. Còn nếu như mà trong từ tháng 7 cho đến giữa tháng 8 mà các bác mua nhãn ta mình ấy, thì mẹ Bảo Hân thấy là chưa thể sử dụng để làm cùi nhãn được đâu nhá. Bởi vì cái cùi nó còn rất là mỏng, chúng ta không thể nào mà làm được. Mà đợi đến cái lúc mà nhãn nó có cùi thì lúc đấy sang tháng 8 thì cái thời tiết nắng khô thì lại không làm được nữa. Đến lúc đấy thì chúng ta buộc phải làm long nhãn bằng cách sấy điện thôi. Đấy là đối với miền Bắc của Việt Nam. Thế còn thì các bác ở miền Nam thì mẹ Bảo Hân không rõ là cái thời tiết ở trong đấy nó như thế nào. Và có thể các bác miền Trung thì có thể là cái thời điểm tháng 8 nó sẽ vẫn còn nắng. Thế nhưng mà đặc biệt là đối với Hà Nội thì mẹ Bảo Hân chỉ có thể làm cái long nhãn này trong thời điểm tầm từ giữa tháng 7 cho đến hết tháng 7 thôi. Chỉ trong khoảng thời gian đấy là thường là mẹ Bảo Hân sẽ làm một mẻ để dùng cho cả nhà ăn cả năm. Làm cái long nhãn phơi khấy tự nhiên này thì nó rất là mất thời gian và cũng khá là cầu kỳ, và phải cần cái nhiệt độ nắng rất là cao. Cùng với nắng còn phải có gió. Nếu như không có gió thì chúng ta cũng không thể làm được. Chỉ nắng không thì nó cũng không thể khô và đẹp được. Ở đây thì mẹ Bảo Hân kết hợp cái quạt nóng của cái điều hòa vào ban đêm. Khi mà gia đình mẹ Bảo Hân bật điều hòa vào ban đêm thì mẹ Bảo Hân để cái khay long nhãn trước cái điều hòa quạt nóng. Rồi đến ban ngày thì mẹ Bảo Hân lại phơi nó, nhưng mà phơi nó treo nhá các bác nhá. Treo làm sao để cho nó thoáng ở dưới đáy của cái rổ, của cái mẹt bằng tre, để cho nó thoáng gió và phơi ra nắng. Mẹ Bảo Hân làm như vậy sau khoảng 2 đêm và 3 nắng, thì 3 đến 5 nắng tùy theo là đợt nắng to hay nắng nhỏ, thì là mẹ Bảo Hân đã có được cái thành quả long nhãn rất là ngon. Và đặc biệt là các bạn hết sức lưu ý là khi mà phơi long nhãn mà nếu mà chỉ cần dính một chút xíu mưa thôi là coi như chúng ta sẽ phải bỏ đi cả cái mẻ đấy luôn. Nó sẽ không bao giờ mà chúng ta phơi được nữa, trừ phi là chúng ta cho vào máy để chúng ta sấy. Mẹ Bảo Hân đã từng hỏng mất một mẻ long nhãn chỉ vì lý do là có một chút xíu mưa thôi dính vào, và cuối cùng là càng phơi nó càng nhũn nhét ra và không thể nào mà làm được. Đây, đến đây thì mẹ Bảo Hân xin chia sẻ mọi người cái cách để chúng ta xếp cái long nhãn. Ở đây thì mẹ Bảo Hân có một cái này thì mẹ Bảo Hân gọi là một cái mẹt đi, một cái mẹt hay một cái sàng gì đó bằng tre. Đặc biệt là chúng ta phải làm bằng mẹt hoặc sàng bằng tre nhá, thì lỗ thoáng như thế này. Và chúng ta xếp lần lượt long nhãn lên. Chúng ta không lên xếp nó quá gần nhau. Chúng ta xếp làm sao cho nó có cái khoảng cách một chút như thế này, và cũng không xếp chồng lên nhau nhá. Và ở đây thì mẹ Bảo Hân chỉ cho cả nhà nhìn này, một nửa là mẹ Bảo Hân xếp cái quả long nhãn ngửa lên trên, và một nửa là mẹ Bảo Hân xếp nó úp xuống dưới. Lát nữa thì khi mẹ Bảo Hân quay đến cái phần mà sau 1 đến 2 ngày thì mọi người sẽ hiểu là tại làm sao mà mẹ Bảo Hân phải chia ra như thế, để chỉ cho mọi người cái cách tại làm sao mà là cái nào phù hợp hơn. Chúng ta lên để nó quay lên hay chúng ta nên để nó quay xuống thì nó phù hợp hơn. Đây nó là một cái kinh nghiệm mà do chính mẹ Bảo Hân làm rồi thì cũng vấp ngã rồi thì mới rút ra được cái kinh nghiệm đấy. Đó, một nửa thì mẹ Bảo Hân úp xuống, một nửa nhấc lên. Đây mọi người thấy nhá. Đây là sau 1 ngày, cái long nhãn sau 1 ngày mà mẹ Bảo Hân để trước cái quạt sức nóng của cái quạt điều hòa đó. Và đây là sau 1 ngày 1 đêm. Đây các bác nhìn cái quạt điều hòa đây. Đó, thì mẹ Bảo Hân để trước cái quạt điều hòa này sau 1 ngày 1 đêm. Hôm qua thì mẹ Bảo Hân làm thời điểm đấy nó khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua. Thì đến qua 1 ngày 1 đêm đến hết đêm hôm qua. Thì đây mẹ Bảo Hân quay cho mọi người xem. Và đây mọi người nhìn nhá. Cái phần mà mẹ Bảo Hân quay nó lên, quay cái quả nhãn lên thì nó bị nhão ra, nó không được đẹp. Đấy là lý do mà tại làm sao mẹ Bảo Hân bảo các bạn quay xuống.
Bởi vì khi các bạn quay xuống thì khi cái thành phần nhãn của chúng ta ấy, nó sẽ khô đều hơn. Đấy, các bạn nhìn đây này, nó khô đều hơn là khi chúng ta quay ngược cái phần đầu nhãn lên trên. Có lẽ là do là khi chúng ta úp xuống ấy các bạn ạ, thì nó cái lượng nước ấy, nó sẽ được thoát xuống dưới. Còn khi chúng ta để ngược lại như thế này thì nó khô thì nó vẫn khô thôi, nhưng mà các bác nếu mà cứ làm như thế này thì cái long nhãn của chúng ta nó sẽ không được đẹp, nó không được khô giòn và không được đẹp. Đấy, sau một ngày một đêm thì các bác phải dùng tay hoặc dùng đũa cũng được. Thực ra thì các bác cứ dùng tay đi, rửa sạch tay đi rồi chúng ta làm cho nó nhanh. Đấy, cái đường nó bắt đầu ra như thế này rồi thì chúng ta phải đảo nhá, chúng ta đảo nó sang một cái vị trí khác để cho nó không dính vào cái phần đấy nữa. Rất cầu kỳ đấy nhá. Để mà làm được khoảng vài cân long nhãn như thế này thì các bác đứng mỏi tay luôn. Như mẹ và Hân làm thì đây mẹ và Hân mỗi năm mẹ và Hân làm thì khoảng tầm 10 cân cái nhãn tươi thì chắc là được khoảng tầm cân nhãn khô gì đấy rồi. Đây là thành phẩm của mẹ và Hân sau 3 đêm và phơi nắng đến lần thứ 4. Phải nắng như thế này các bác nha. Và mẹ bà Hân thì đang chỉ cho các bác là mẹ bà Hân ở trên tầng 6, tầng 7 của chung cư. Nó ở bên dưới rất thoáng và bên dưới còn có gió nữa, rất nhiều gió. Nếu bác nào mà có ban công, để ra ban công có nắng có gió như thế này thì mới đạt được tiêu chuẩn nhá. Đấy, các bác nhìn thấy nó lên màu đẹp không? Nhưng mà do là mẹ bảo Hân cái phần này là mẹ bảo Hân lười quá, thành ra là dùng đũa đảo nó lên. Thế là đến lúc mà cái long nhãn nó không còn thành hình cái long nhãn nữa, nó không được đẹp như là mấy cái mà đầu tiên mà mẹ bảo Hân đã chia sẻ ban đầu ấy. Đó. Đây thì cái phần này mẹ bảo Hân phơi khô này. Như thế này là cơ bản được rồi này. Đó. Thì là nó đã mềm khô. Nó khô nhưng vẫn còn hơi một chút dẻo dẻo nhá. Còn nó sẽ không khô giòn như là đối với sấy điện đâu. Thì trên đây là mẹ Bảo Hân chia sẻ với các bác về cái cách tự làm long nhãn tại nhà. Thì điều kiện tiên quyết của nó đấy là phải có nắng và có gió. Nắng to nhá các bác nhá. Thì chúng ta mới có thể làm được. Và đặc biệt là không để có một chút nào nước được rơi vào. Nếu không là chúng ta sẽ thất bại hoàn toàn luôn. Vâng, đây là cái sản phẩm long nhãn sấy tự nhiên, phơi khô tự nhiên, phải nói đúng ra là phơi khô tự nhiên bằng cái sức nóng, hơi nóng của cái quạt điều hòa thoát ra, và cùng với đó là ánh nắng mặt trời. Thiếu một trong hai cái này thì mẹ Ân thấy là đều không được. Nếu như các bác không có cái quạt sức nóng của điều hòa thì các bác phải sử dụng quạt bình thường để quay cũng là được. Thế còn thực ra tốt nhất là chúng ta sử dụng được cái quạt hơi nóng của điều hòa, nó vừa nóng, nó vừa quạt, mà nó không quạt liên tục. Khoảng 5-10 phút nó mới quạt một lần. Thì các bác sẽ để ý thấy chúng ta sẽ tận dụng được cái điều đó. Và đặc biệt để lên màu đẹp như thế này các bác phải có nắng nhé. Nắng đẹp nhất là các bác phải phơi được từ tầm 9 giờ sáng cho đến khoảng 2-3 giờ chiều. Đấy là khoảng thời gian nắng đẹp nhất để các bác phơi được long nhãn. Đó. Chúc mọi người thành công. Và nếu như các bạn không tự làm được long nhãn, các bạn hoàn toàn có thể gọi cho mẹ Bảo Hân theo số điện thoại 0977 659 472. Mẹ Bảo Hân nói luôn là mẹ Bảo Hân không bán cái sản phẩm mà mẹ Bảo Hân tự tay phơi này được nhá. Mà mẹ Bảo Hân chỉ bán long nhãn sấy khô, sấy bằng điện. Thì sản phẩm của mẹ Bảo Hân.com là long nhãn sấy khô bằng điện tại Sông Mã, Sơn La. Thế nhưng mà thời điểm để làm được cái long nhãn đó là từ tháng 8, tháng 7, giữa tháng 7 cho đến tháng 8. Bắt đầu tháng 8 thì mẹ Bảo Hân mới bắt đầu vào mùa để làm long nhãn tại Sông Mã, Sơn La. Và nếu các bác có nhu cầu mua sỉ, mua lẻ thì liên hệ trực tiếp cho mẹ Bảo Hân qua số điện thoại 0977 659 472. Mẹ Bảo Hân sẽ trực tiếp tư vấn về giá sỉ, giá lẻ trên toàn quốc cho các bác, và sẽ ship hàng cho các bác trực tiếp tại kho từ Sông Mã, Sơn La đi khắp nơi. Bởi vì đó là kho hàng mà do em gái của mẹ Bảo Hân làm việc, và sẽ trực tiếp chuyển hàng cho các bác. Còn các bác cứ gọi điện cho mẹ Bảo Hân hoặc liên hệ trực tiếp trên Facebook mẹ Bảo Hân
hoặc là trang web mẹ Bảo Hân.com để được tư vấn và mua hàng long nhãn sấy điện. Đó là sản phẩm long nhãn tại Sơn La, tại sông Mã Sơn La sấy điện nhé. Thế còn cũng lưu ý luôn là một số bác xem video xong đừng nghĩ rằng là cái video này đang làm về cái long nhãn phơi sấy tự nhiên này và hỏi về cái giá mua cái long nhãn này, thì mẹ Bảo Hân nói luôn là mẹ Bảo Hân không bán, bởi vì thật sự là không có sức để làm để bán được cái này. Bán thì không biết bán như nào. Đây thì chỉ là cái sản phẩm mà mẹ Bảo Hân tự làm để tự dùng thôi. Và cũng rất mong là bác nào có điều kiện thì có thể tự làm cho gia đình nhà mình. Được thì là tốt nhất. Thế nhưng mà cũng rất là lọ mọ, rất là mất thời gian. Những bác nào phải rất là kiên trì và cũng phải căn được cái thời gian, lượng nắng nóng thì mới có thể là làm được cái sản phẩm này nhé. Thế còn cách nhanh nhất là chúng ta sẽ sử dụng cái sản phẩm long nhãn sấy điện. Thì cũng nói luôn, cái sản phẩm long nhãn sấy điện thì nó không thể nào đạt được như là cái sản phẩm long nhãn mà mẹ Bảo Hân đang chia sẻ với mọi người đâu. Bởi vì sấy điện thì nó sẽ khô hơn, nhưng mà nó cũng không thể giữ được cái độ dẻo, độ vàng óng và thơm giống như khi mà chúng ta sấy tự nhiên và đạt được đến như thế này. Những bác ở miền Trung chẳng hạn thì mẹ Bảo Hân thấy là rất là nắng, thì các bác hoàn toàn có thể phơi trên sân thượng nhà mình để có được những cái sản phẩm như này, đúng không ạ? Ở trong miền Nam thì mẹ Bảo Hân thấy khá là mưa khá nhiều, thì có lẽ là để làm được cái sản phẩm này cũng không phải là dễ. Nó phải nắng và nắng liên tục trong vài ngày trời nhé. Đó, kinh nghiệm của mẹ Bảo Hân là chỉ làm cái sản phẩm này trong khoảng thời gian từ đầu tháng 7 cho đến hết tháng 7 thôi. Chứ còn đến hết tháng 7 của miền Bắc nào cũng đã bắt đầu có những cái cơn mưa rất là nhiều. Cho nên là lúc đấy thì mẹ Bảo Hân không làm nữa. Vâng, cảm ơn cả nhà đã theo dõi video của mẹ Bảo Hân. Và xin cảm ơn, hẹn gặp lại cả nhà ở những video tiếp theo. Cả nhà hãy ủng hộ cho mẹ Bảo Hân bằng cách nhấn nút like để ủng hộ, nhấn nút share để chia sẻ và nhấn nút subscribe kênh để theo dõi những video tiếp theo của mẹ Bảo Hân nhé. Và mọi người khi làm cái sản phẩm này có những cái thắc mắc gì thì có thể để lại cái comment ở phía bên dưới để chia sẻ với mẹ Bảo Hân nhé. Còn khi các bác đặt mua hàng, mua tất cả các sản phẩm của mẹ Bảo Hân.com, các bác vui lòng gọi điện cho mẹ Bảo Hân hoặc là vào cái Facebook của mẹ Bảo Hân, hoặc có thể là vào thẳng trang web mẹ Bảo Hân.com để mẹ Bảo Hân tư vấn và ghi đơn hàng cho các bác. Chứ các bác đừng lên để lại cái comment mua hàng ở bên dưới của video giúp cho mẹ Bảo Hân nhé. Những cái comment bên dưới của video các bác vui lòng chỉ chia sẻ những cái các bác cần hỏi hay là cần tư vấn ở bên dưới đó, hoặc là có thể là đóng góp ý cho mẹ Bảo Hân về cái cách mẹ Bảo Hân làm đã được hay chưa được. Vâng, xin cảm ơn và hẹn gặp lại cả nhà nhé.